Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Pon Gaming. Trong video trước, mình và thằng bạn tên N đã phá đảo 6 thế giới đầu tiên của PvZ2 mà không xài cây hệ mặt trời. Trong video này, tụi mình sẽ chinh phục nốt 5 thế giới còn lại. Thằng N sẽ phụ trách Dark Ages và Neon Mixtape Tour, còn mình sẽ đánh 3 thế giới còn lại. Mình đã bổ sung đầy đủ tất cả thế giới vào danh sách phát này. Link danh sách phát mình để trong phần mô tả. Và không dài dòng nữa, ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với thế giới mà ai cũng mong chờ. Trong map này mình sẽ bỏ qua màn 18 vì game chọn sẵn cây cho chúng ta. Chúng ta bắt đầu với 75 mặt trời và như bạn thấy mình không thể trồng bất cứ cây gì gây đam được. Tuy không có mặt trời rơi xuống nhưng ta có một nguồn mặt trời khác, đó là các ngôi mộ. Tuy nhiên mộ mặt trời có giới hạn nên ta phải suy nghĩ thật kỹ trước khi trồng bất cứ cây gì. Màn 1 ta chỉ việc trồng đậu thường và dùng các cây không đồng để câu kéo. Đến lá cờ cuối cùng cứ để mấy cắt cỏ giải quyết là được. Màn 2 và 3 rất dễ vì chúng ta có nấm không đồng. Spam thật nhiều và dùng blind food khi nó sắp biến mất để giữ nó lại. Màn 5 có sự xuất hiện của chú hề. Lượng mặt trời từ mộ đủ để bạn trồng cây điện. Điện là giải pháp vừa rẻ vừa khỏe để đánh tất cả các loại zombie đặc biệt. Ngoài ra, khi chú hề bị chán thì nó không thể phản lại được. Đây là một mẹo rất hữu ích mà ít ai để ý. Màn 7 giới thiệu zombie kỵ sĩ. Nó cực kỳ trâu và còn trâu hơn cả zombie đội xô. Chúng ta sẽ mang theo chili bean để khắc chế nó. Nó xuất hiện ít nên thật ra nấm không đồng vẫn đủ sức cân được. Đây chính là màn khó nhất trong cả thử thách này. Đúng vậy, khó nhất. Màn này game chọn sẵn cây cho chúng ta và các bạn nhìn đi. Có 2 cây hệ mặt trời, nghĩa là ta chỉ còn 4 cây để xài. Và đây mới là điều khủng khiếp nhất. Trên màn hình có 5 ngôi mộ mặt trời. Đây là tất cả lượng mặt trời bạn có thể lấy được. Mỗi ngôi mộ cho ra 100 mặt trời. Kết hợp với 75 mặt trời có sẵn thì ta có tổng cộng 575 mặt trời. Và nhiều đây là không đủ để trồng nấm bé bự ở 5 hàng. Tất nhiên bạn có thể xúc cây đi để nhặt mặt trời thừa và trồng cây khác. Nhưng mình sẽ cho các bạn thấy điều kinh khủng cuối cùng. Lượng zombie màn này cực kỳ đông. Sẽ có 2 đợt zombie mọc từ mộ và các bạn cũng biết rồi, nấm bé bự thậm chí không giết nổi zombie đội nón. Và như một giọt nước tràn ly thì ở đợt sống cuối cùng sẽ có 4 zombie đội xô và 2 zombie kỵ sĩ để dập tắt mọi hy vọng của bạn. Màn này là bất khả thi và rất đáng tiếc khi thử thách của chúng ta đã thất bại tại đây. Có thật sự là vậy không? Tối hôm đó mình không ngủ được. Mình cảm thấy khó chịu trong người. Dường như mình đã bỏ cuộc quá sớm chăng? Mình quyết định thay đổi chiến thuật, thử đi thử lại và sau một khoảng thời gian vắt hết chất xám trong đầu thì đây. Làm sao mà mình có thể đánh bại một màn tưởng chừng như là bất khả thi? Chiến thuật ở đầu level rất đơn giản. Nhanh chóng đào các ngôi mộ mặt trời và trồng nấm bé bự. Hàng nào xuất hiện zombie đuổi nó thì ta sẽ trồng bót chó hàng đó. Lưu ý là trồng sát về phía mấy cắt cỏ để hạn chế việc zombie ăn nó từ xa. Hiện tại chúng ta có 4 nấm bé bự ở 4 hàng. Chúng ta sẽ hy sinh mấy cắt cỏ đầu tiên để xử lý con zombie kỵ sĩ này. Khi các ngôi mộ mọc lên thì như bạn thấy, mình tạm dừng trò chơi ngay lập tức. Lý do là vì ta phải phân tích vị trí các ngôi mộ và dùng đào mộ cho hợp lý. Đây là chìa khóa quan trọng trong việc đánh bại màn này. Con zombie đội xô và zombie cơ bản này bước vào sân cùng lúc với 5 ngôi mộ mọc lên. Đây là lúc phải nhanh tay. Bạn có thể đào đi 3 trong số 5 ngôi mộ này. Vấn đề là ta chọn ngôi mộ nào để đào. Chúng ta sẽ không đào mộ ở hàng có ốc chó và hàng có zombie đội xô. Ốc chó có thể phòng thủ được, còn hàng có zombie đội xô thì đằng nào ta cũng phải xài plant food. Như vậy ta phải đào hết mộ ở 3 hàng còn lại. 5 ngôi mộ sẽ mọc lên ở vị trí ngẫu nhiên. Trong lần mình thắng màn này thì mộ mọc rất khó chịu. Có 4 ngôi mộ cần đào. Mình quyết định đào 3 ngôi mộ này và đặt cược rằng mấy cắt cỏ sẽ lo được ngôi mộ còn lại. Và đúng là nó lo được thật. Đôi khi zombie sẽ mọc lên từ mộ trước khi zombie kỵ sĩ chạm vào mấy cắt cỏ. Như vậy mấy cắt cỏ có thể tiện đường cán chết nó luôn. Còn nếu xui thì mấy cắt cỏ sẽ kích hoạt trước và khi mấy cắt cỏ đi qua rồi thì zombie mới mọc lên. Nhìn chung nếu không quá xui thì bạn sẽ qua được giai đoạn này mà không cần phải đặt cược gì cả. Khi xài blind food các bạn đừng xài vội. Hãy đợi zombie đi sát vào cây, thậm chí là để nó cắn mấy miếng rồi mới xài. Như các bạn thấy, mình có thể giết luôn cả zombie đội xô và thậm chí làm rách nón của zombie đội nón phía sau. Không thể phủ nhận rằng thằng may mắn đã đứng về phía mình. Nhưng nếu bạn không may như vậy thì cứ xài blind food. Ở đây con zombie đội xô đi vào hàng đã mất mấy cắt cỏ. Mình quyết định xúc 2 nấm bé bự đi để trồng một nấm bé bự. Lúc này sẽ có một đợt mộ và zombie mọc lên từ mộ nữa. Các bạn có thể hy sinh thêm một mấy cắt cỏ. Xúc hết cây ở các hàng còn mấy cắt cỏ. Chúng ta còn dư mặt trời để trồng thêm một nấm bé bự hoặc nấm thôi miên. Mình quyết định dùng nấm thôi miên ở hàng 3 và xài plant food ở hàng 2. Như vậy mình đã đánh bại màn này và thậm chí còn dư một plant food. Tổng kết lại, màn này cần một chút may mắn và rất nhiều chất xám. Nó đòi hỏi chúng ta có hiểu biết sâu sắc về game và tính toán đến từng chi tiết nhỏ nhặt. Nhưng đánh bại được màn khó nhất không có nghĩa là thử thách đã kết thúc. Màn 12 bắt chúng ta bảo vệ 5 con nấm không đồng. Nhiều bạn nghĩ màn này khó nhưng thật ra game cho chúng ta rất nhiều plant food. Chỉ cần xài nó một cách tiết kiệm là ta sẽ qua màn này. Màn 16, 17 và 19 đều có sự xuất hiện của zombie vua. Với màn 16, mình rất khuyến khích mang theo cherry bomb vì đây là cây duy nhất có thể giết chết zombie vua ngay lập tức. Hãy xài một quả cherry bomb cho con vua đầu tiên.
Sau đó thì ráng câu kéo và cầm cự đến lá cờ cuối cùng để mấy các cỏ xử lý. Đừng trồng cây điện vì nó chỉ tốn mặt trời mà không giúp ích gì nhiều. Màn 17 cho chúng ta rất nhiều màu mặt trời, nhờ vậy mà thằng N có thể trồng cây điện gần một nửa màn hình. Màn 19 là một màn rất khó. Sau nhiều lần thất bại thì chiến thuật của thằng N như sau: dùng Infinite và Blindfoot lên nó để tạo một cái khiên, trồng rồng lửa ở hai vị trí này. Đây là hai vị trí rất đẹp vì khi Blindfoot lên rồng lửa có thể giết chết cả zombie vua. Sau khi đánh một lúc thì nó bị vỡ trận, nhưng rất may là zombie pháp sư hóa 3 cây nấm hút sắt thành cừu hết nên zombie không thể ăn được. Theo mình nghĩ chiến thuật này vẫn hợp lý. Cái quan trọng là tiết kiệm Blindfoot và đừng xài bừa bãi thì sẽ thắng thôi. Đó chính là màn cuối cùng của Dark Ages, một thế giới cực kỳ khó nhằn trong thử thách này. Neon Misstep Tour thật ra rất dễ. Đặc điểm của zombie trong map này là máu thấp, đi theo bầy và rất chậm. Như vậy cây điện là giải pháp hoàn hảo cho map này. Mình sẽ đi qua một vài màn đáng nói. Màn 15 bắt chúng ta bảo vệ 5 con phát beat. Khi zombie tóc hồng này xuất hiện thì hãy xúc hết nấm không đồng đi để nó đá mấy con phát beat về sau. Đây là chìa khóa quan trọng để đánh bại màn này. Trồng đậu thường đằng sau để nó phụ gây đam. Bạn có thể dùng Blindfoot lên nấm không đồng hoặc phát beat đều được. Đến lá cờ cuối cùng hãy kích hoạt mấy các cỏ hàng bạn cảm thấy nguy hiểm nhất. Cái hàng còn lại cố gắng câu kéo và xài cherry bomb là được. Màn 21 là màn bông hoa. Chiến thuật là xây dựng đội quân nấm không đồng và Blindfoot lên nó. Khi nào zombie khổng lồ xuất hiện thì chỉ cần thả mấy các cỏ ra là được. Nhìn chung Neon Misstep Tour là thế giới dễ nhất trong video này. Nhưng chúng ta đã đến phần cao trào của thử thách, đó là Jurassic Marsh. Thật sự thì 3 map cuối có rất nhiều màn khó, nhưng vì không đủ thời gian nên mình chỉ chọn ra những màn khó nhất để nói. Jurassic Marsh có thể không phải map khó nhất, nhưng nó chắc chắn là map mệt mỏi nhất. Đây là map có ít màn được phép bỏ qua nhất. Chúng ta chỉ được bỏ qua 8 trên tổng số 32 màn, một con số cực kỳ ít so với các map khác. Màn đáng nói đầu tiên là màn chính vì game chọn sẵn cây cho chúng ta. Với những màn này ta phải hết sức chắc chiêu từng mặt trời. Chỉ trồng đầu cổ đại khi con zombie đầu tiên gần đến mấy các cỏ. Ta cần câu kéo từng giây để có thể tích lũy thêm mặt trời. Chiến thuật của mình là trồng đầu cổ đại ở hàng 2 và 4. Lý do là vì phần lớn màn này con khủng long bay sẽ xuất hiện ở hàng 1, 3 và 5. Mình không muốn mất 150 mặt trời để khắc chế chúng nên mình sẽ trồng ốc chó cổ đại ở 3 hàng đó. Chúng ta có thể hy sinh mấy các cỏ ở 3 hàng đó nếu cần. Ở đây mình chơi hơi gà nên mất cả 3 máy. Lúc hai con khủng long bay này xuất hiện ở hàng 2 và 4 cũng là lúc gần đến lá cờ cuối cùng. Hãy cố gắng cầm cự và giữ lại hai máy cắt cỏ này. Ở đời sống cuối cùng chỉ tập trung vào hàng 1, 3 và 5. Hãy trồng ốc chó cổ đại câu giờ và dùng mìn khoai tây để kết liễu. Màn 12 không cho phép mất quá 6 cây. Mình sẽ xài đầu cổ đại, Infinite và Chadwatt. Ba con này tạo thành combo câu kéo cực kỳ khỏe. Infinite không thể chết được, còn Chadwatt thì bạn có thể trồng đè lên nó để mọc lại lá. Đừng trồng quá nhiều đầu cổ đại, chỉ trồng vừa đủ để câu kéo trận đấu. Mục tiêu là câu đến lá cờ cuối cùng và để mấy các cỏ giải quyết. Nhân tiện mình muốn chia sẻ giải pháp rẻ mà hiệu quả để khắc chế con khủng long bay. Hãy trồng Chadwatt ở cột ngoài cùng bên trái. Khi con khủng long thả zombie ở đây thì nó sẽ bị hất tung lại. Một đời. Màn bất ổn cuối cùng là màn 29 khi ta chỉ được phép xài 2 cây. Trồng 2 đầu cổ đại ở hàng 2 và 3. Hàng trên thì nhanh chóng trồng mìn cổ đại. Chắc chắn nó sẽ không giết hết zombie ở hàng đó nhưng không sao. Ta sẽ trồng tiếp quả mìn khác và xài Blindfoot lên nó. Hãy hy sinh mấy các cỏ hàng 5 nơi có khủng long tăng tốc chạy vì lúc này bạn chỉ đủ mặt trời để trồng thêm một đầu cổ đại hàng 4. Sau đó hy sinh hàng trên cùng và để dành mặt trời trồng đầu cổ đại hàng 5. Mấu chốt ở đây là hy sinh từng hàng để lấy mặt trời trồng đầu cổ đại ở hàng khác vì ta không đủ mặt trời cho cả 5 hàng. Sau một hồi mình thấy hàng 2 quá khó phòng thủ nên xúc đầu cổ đại lấy mặt trời thừa trồng ở hàng dưới cùng. Dùng Blindfoot lên mìn cổ đại để tiêu diệt gần hết zombie trên màn hình và tiến vào đời sống cuối cùng. Nhanh chóng xúc hết cây ở hàng còn mấy các cỏ và phòng thủ những hàng còn lại. Và sau một thế giới cực kỳ vất vả thì chúng ta sẽ đến với thế giới yêu thích của mọi người. Thay vì Rotobaga như nhiều bạn nghĩ thì mình sẽ dùng đầu cổ đại để vượt qua đa số các màn. Màn 7 là màn đầu tiên nước ngập hết màn hình và còn có zombie thợ lặn. Ta phải mang theo bắp cải để khắc chế con này. Đừng quên Blindfoot lên bắp cải có thể tiêu diệt gần hết zombie trên màn hình. Sang màn 9 thì mình đổi chiến thuật. Thay vì xài bắp cải mình sẽ xài Chadwatt và ốc chó. Hai cây này rẻ hơn bắp cải và khắc chế zombie thợ lặn cũng rất ổn. Màn 15 ta phải bảo vệ 5 con mìn khoai tây. Bí quyết của màn này là xài đầu cổ đại để đẩy lùi zombie ra. Mình mang Infinite và dùng Blindfoot lên nó để tạo thêm khiên cho chắc. Màn 19 game chọn sẵn 5 cây và ta chỉ được chọn thêm 2 cây. Mình sẽ chọn rong biển và mìn cổ đại. Bắp là cây tấn công chính. Khi nước rút xuống thì zombie sẽ ập đến cực đông. Đây là lúc mìn cổ đại lên tiếng. Đây chính là màn khó nhất của Big Wave Beach. Không được để mất quá 5 cây. Màn này khó ở chỗ game trồng sẵn lá bèo ở dưới nước và nó xúc đi thì ta sẽ bị tính là mất 1 cây. Chiến thuật là dùng Rotobaga và Infinite. Rotobaga có thể trồng dưới nước mà không cần lá bèo. Mấu chốt của màn này là trồng một con Iceberg Lettuce ở dưới cùng. Nếu khiên của Infinite vẫn còn tốt thì xài Blindfoot lên Iceberg Lettuce để đóng băng toàn màn hình. Còn nếu khiên Infinite sắp hết thì xài lên Infinite. Khi zombie khổng lồ xuất hiện thì kích hoạt máy cắt cỏ. Lượng zombie còn lại ta sẽ xài Cherry Bomb để tiêu diệt. Màn 30 bắt chúng ta bảo vệ 5 con cá sấu.
Nên nhớ rằng nếu zombie câu cá móc trúng cá sấu thì nó sẽ nhảy luôn và chúng ta sẽ thua. Mình sẽ xài Infinite và đậu cổ đại. Hãy xài Cherry Bomb và mìn cổ đại thật chuẩn xác khi zombie quá đông và chúng ta có thể bước sang thế giới cuối cùng. Đây là thử thách không xài cây hệ mặt trời. Tuy nhiên Moonflower là cây thuộc hệ bóng tối và nó có khả năng sản xuất mặt trời. Vậy liệu mình có được xài nó không? Đây là thắc mắc của rất nhiều bạn trong video trước. Câu trả lời của mình là không nha. Trong modern đây ta phải xài cây điện vì nó không bị khắc chế bởi zombie nào hết. Cây điện và nắm không đồng sẽ là hai cây cánh phần lớn modern đây. Màn chính là một trong những màn khó nhất modern đây. Game chọn sẵn 4 cây và chỉ duy nhất Nightshade là có thể gây đam. Khi zombie lại gần thì Nightshade sẽ bắn ra một cái lá. Lá này tuy đam to nhưng nó chỉ có 3 lá và khi hết lá thì nó sẽ phế hoàn toàn. Đây là một màn vô cùng khó nhưng rất may đã có người đi trước là General John. Bạn có thể tìm hiểu thêm về anh chàng này trong phần mô tả. Những chiến thuật mình sắp nói hoàn toàn là của General John chứ không phải do mình nghĩ ra. Bí quyết quan trọng nhất của màn này là xài Nightshade để giết zombie cầm đuốc. Hãy canh khi zombie cầm đuốc vừa đi qua thì đặt Nightshade xuống. Như vậy Nightshade có thể gây đam mà không bị đốt chết. Khi có 2 zombie cầm đuốc xuất hiện thì nhanh chóng trồng một Nightshade để xử lý một con trước. Một lúc sau Nightshade sẽ hồi và ta có thể giết con còn lại. Thời điểm khó khăn nhất là lá cờ thứ 2 vì có tận 3 con bóng bay. Một con bóng bay cần 5 cái lá mới giết được. Hãy cố gắng giết 2 con và hy sinh mấy cắt cỏ cho con còn lại. Ngoài ra cánh cổng Frostbite Caves cũng xuất hiện. Khi thấy zombie chồn thì làm bể khúc gỗ của nó trước và hy sinh mấy cắt cỏ hàng có nhiều chồn nhất. Dùng Blindfold để phòng thủ 3 hàng còn lại. Tốt nhất là Blindfold lên con nào đã mất hết lá để nó mọc lại lá. Cố gắng hết sức để giữ lại 3 mấy cắt cỏ cho đợt sống cuối. Ở đợt cuối cùng hàng nào cũng có zombie bóng bay. Tập trung hết hỏa lực phòng thủ 2 hàng đã mất mấy cắt cỏ. Đây là một trong những chiến thắng xít sao nhất của mình. Màn 14 rất giống màn chính nhưng ta có Shrinking Violet và nắm độc trợ giúp nên màn này không khó. Càng về sau bạn càng nên mang cỏ 3 lá để khắc chế zombie bóng bay. Nó thật sự rất trâu và nếu không mang cỏ 3 lá ta phải tốn rất nhiều mặt trời để giết nó. Modern đây tuy là map khó nhất nhưng với kinh nghiệm chinh chiến 10 map trước cộng với sự trợ giúp của những cây như nắm không đồng, nắm độc và mìn cổ đại thì nó lại không khó lắm. Và màn 30 chính là màn khó nhất của Modern đây. Chúng ta không được để zombie dẫm lên hoa nhưng hoa lại nằm ở tận bên ngoài. Tất nhiên ta có thể trồng gai lên để zombie bước qua, nhưng màn này có tận 4 con zombie khổng lồ. Làm sao ta có thể giết con khổng lồ trước khi nó dẫm lên hoa? Liệu ta sẽ dùng Infinite và tạo khiên để ngăn tụi zombie lại? Hay ta sẽ dùng đầu cổ đại để đẩy lùi chúng? Không, mình thì không làm thế. Trong quá trình chơi mình đã phát hiện ra một chiến thuật cực kỳ ảo diệu. Mình sẽ dùng Cherry Bomb để bắt nó quăng zombie nhỏ. Sau đó mình để zombie nhỏ kích hoạt mấy cắt cỏ và mấy cắt cỏ sẽ giết chết con khổng lồ. Tất cả Blindfold mình đều dùng lên nắm độc để nó giết zombie tại màn hình. Chúng ta dùng Stalia, Jetwatt, Iceberg và nắm không đồng để câu giờ con zombie khổng lồ này cho Cherry Bomb hồi. Một quả Cherry Bomb sẽ ép nó quăng zombie nhỏ và mấy cắt cỏ sẽ lo phần còn lại. Khi đến lá cờ cuối sẽ có thêm 2 con khổng lồ. Kích hoạt một mấy cắt cỏ và dùng toàn bộ lực lượng để câu kéo con còn lại. Và như vậy là chúng ta đã chính thức kết thúc modern đây mà không xài cây hệ mặt trời. Vậy thì liệu chúng ta có thể phá đảo PvZ2 mà không xài cây hệ mặt trời? Câu trả lời, ngạc nhiên thay là có. Đúng vậy, ta hoàn toàn có thể phá đảo một tựa game vốn đã rất khó mà không xài cây hệ mặt trời, một nhân tố cốt lõi của game. Còn rất nhiều màn khó nhằn khác mà mình không có thời gian đề cập đến trong video. Bạn có thể tham khảo các video trong danh sách phát nếu bạn muốn làm thử thách này. Mình xin kết thúc video tại đây. Nếu các bạn thích video này thì hãy ủng hộ mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.